Tiếp tục cái chuỗi video về dòng Oppo Reno 14 series thì trên tay của tôi là con Reno 14F. Đây là cái phiên bản có một giá rẻ hơn cũng khá so với cả phiên bản Reno 14. Giá của nó chỉ loanh quanh tầm khoảng là hơn 10 triệu thôi, 10 triệu rưỡi gì đấy là các bạn đã có thể mua được con máy này rồi. Nhưng mà lời khuyên của tôi cho những anh em Sky đang muốn mua điện thoại dùng chung với cả xếp Tùng ấy, thì các bạn không nên mua con Reno 14F này. Thay vào đó các bạn nên cố hẳn 5 triệu lên hẳn Reno 14 dùng cho nó sướng. Bởi vì cá nhân tôi không có quá nhiều ấn tượng, cũng như là tôi cũng thấy rằng là con Reno 14F này nó không xứng đáng với cái mức giá 10 triệu rưỡi của nó cho lắm. Ít ra con Reno 14 mặc dù bán là hơn 15 triệu nhưng mà nó vẫn có nhiều ưu điểm để cho chúng ta có thể lựa chọn được. Còn đối với con Oppo Reno 14F này thì tôi thấy là chẳng có ưu điểm gì nhiều các bạn ạ. Thậm chí là nó còn có những cái nhược điểm không đáng có trong cái phân khúc mức giá hơn 10 triệu này nữa cơ. Và nếu như mà các bạn không phải là fan xếp Tùng đang có khoảng hơn 10 triệu thì chúng ta có rất nhiều sự lựa chọn khác ngon hơn so với cả con Oppo Reno 14F. Tí nữa tôi sẽ phân tích cho các bạn đó là những cái sự lựa chọn gì. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau nói về con Reno 14F này đi, để xem là nó có những cái gì mà cá nhân tôi trông có vẻ hơi cá chê một tí. Thì cái điểm mà cá nhân tôi không thích lắm đấy chính là về mặt thiết kế. Đây, như các bạn có thể thấy thì rõ ràng là với mức giá rẻ hơn khá nhiều so với cả dòng Reno 14 thì rõ ràng là nó sẽ chỉ sử dụng chất liệu nhựa mà thôi. Từ phần mặt lưng này cho đến cả khung viền này, tất cả đều được làm từ nhựa. Khung viền này cũng sẽ không phải là khung viền làm từ kim loại, do đó là cái cảm giác khi mà chúng ta nhìn từ xa ấy thì nó cũng sẽ kém sang hơn so với cả Oppo Reno 14. Và mặc dù là trông thì có vẻ như là làm nhám, nhưng mà anh em nhìn nhá, đây tôi hơi nghiêng một tí thôi là đã thấy là cái phần mặt lưng bám chi chít vân tay các thứ rồi. Nhìn nó khá là khó chịu luôn đấy, nhìn cảm giác nó rẻ tiền hơn hẳn so với cả con Reno 14. Và con Reno 14F này nó cũng sẽ có hai phiên bản màu sắc luôn, đấy chính là màu xanh dương với cả màu xanh lá. Nhưng mà méo hiểu sao mẹ, màu xanh lá này nhìn xấu dã man, cái màu xanh dương nó sẽ có cái họa tiết gọi là đuôi cá ấy, thì nhìn nó còn đẹp. Chứ còn cái phiên bản màu xanh lá này thì tôi nhìn tôi chỉ muốn xa lánh thôi các bạn ạ, nhìn không thiện cảm cho lắm. Đó, vậy nên là về tổng quan thì tôi thấy là thiết kế của con máy này trông nó khá là phèn, khá là nhựa. Vậy nên nếu như mà trong cùng phân khúc mức giá này các bạn muốn tìm một con nó xứng đáng đồng tiền liên quan đến thiết kế thì tôi sẽ vote cho con Galaxy A56. Bởi vì sao? Nó có khung viền được làm từ kim loại, nó có một cái phong cách thiết kế riêng, cái độ mỏng của nó cũng sẽ ấn tượng hơn khá là nhiều so với cả con Reno 14F này. Do đó cái cảm giác khi mà tôi cầm trên tay con Galaxy A56 ấy, thì tôi sẽ cảm thấy thích hơn so với cả con Reno 14F này. 14F này cảm giác cầm như mấy con máy 5-6 triệu các bạn ạ, không đáng với mức giá hơn 10 triệu một tí nào. Đấy là về phần thiết kế ngoại quan là như vậy. Còn về phần màn hình thì sao? Đây, trên thực tế nha, thì màn hình của con máy này cũng không có quá nhiều điểm gì để nói đến đâu các bạn ạ. Bởi vì về mặt cơ bản mấy cái con máy tầm khoảng hơn 10 triệu đều có những cái tấm nền, đều có những cái màn hình hiển thị nó cũng gọi là tương đương, thậm chí là còn nhỉnh hơn so với cả con Reno 14F này luôn. Với 14F ấy thì chúng ta sẽ có là màn hình AMOLED tần số cách 120Hz, độ sáng tối đa mà các bạn có thể kéo mắc pin đối tầm khoảng là 1400 nit. Tất nhiên là tùy theo điều kiện các thứ thôi, nhưng mà về mặt cơ bản thì đây đều là những cái thông số không quá ấn tượng, và cái độ phân giải của nó cũng chỉ đơn giản là Full HD Plus mà thôi. Trong khi đó tầm giá này, nếu như mà nói về màn hình ngon nhất thì tôi sẽ vote cho con Poco X7 Pro này hoặc là Xiaomi 14T này, đều là những cái con màn hình có độ phân giải rất là cao đến tận là 1,5K. Còn về tấm nền thì anh em hoàn toàn có thể lựa chọn luôn Galaxy A56 cũng được. Nó có tấm nền Super AMOLED thì hiển thị màu sắc các thứ đẹp hơn. Còn màn hình của con máy này thì tôi thấy gọi là trung bình những cái con máy trong phân khúc mức giá 8-9 triệu là các bạn cũng đã có thể mua được rồi. Vậy nên là hơn 10 triệu cho một cái màn hình trông như thế này thì tôi thấy là cũng bình thường, chẳng có gì ấn tượng cả. Viền màn hình của con máy này cũng không mỏng đều nha. Các bạn có thể thấy là cái khung viền hai bên với cả viền đằng trước thì nó còn mỏng một tí, nhưng mà cái phần cằm của nó sẽ dày hơn so với cả những cái phần còn lại. Do đó cảm giác khi mà chúng ta nhìn vào thì nó cũng gọi là không có thích mắt cho lắm ấy. Trong khi đó tầm giá hơn 10 triệu này thì có rất nhiều con viền màn hình mỏng hơn. Đấy, ví dụ như là Xiaomi 14T thì tôi thấy là màn hình có đấy ăn đứt so với cả con Oppo Reno 14F này luôn. Vậy nên là đối với những anh em nào mà khó tính, đối với những bạn nào mà muốn gọi là tiêu tiền sao cho đúng ấy, thì tôi thấy là về thiết kế với cả màn hình thì rõ ràng là con Reno 14F này nó thua thiệt hẳn so với cả những chiếc máy khác trong cùng phân khúc giá của nó ở đấy. Nhưng mà ít ra cứu vớt được một cái là màn hình của con máy này nó có hỗ trợ Wi-Fi L1. Nhờ đó thì các bạn có thể xem Netflix ở độ phân giải 4K, độ phân giải cao nhất luôn. Có nhiều con ở trong phân khúc mức giá này không hỗ trợ L1 nha, chỉ là L3 thôi, thì các bạn sẽ chỉ xem được là HD 720p đấy, không lên được 4K đâu. Vậy nên là về mặt cơ bản là các bạn xem Netflix ở trên con máy này thì chúng ta vẫn có thể xem độ phân giải cao nhất. Thì cái đấy chắc là cái cứu vớt duy nhất về màn hình với cả thiết kế ở trên con Reno 14F này. Chứ còn lại những yếu tố khác thì tôi thấy nó cũng gọi là bình thường, chẳng có gì ấn tượng cả.
Rồi, thế thì về mặt hiệu năng thì sao? Thì tôi thấy là hiệu năng con này cũng cao đuối nốt. Thì đây, trang bị ở bên trong con máy này sẽ là con chip Snapdragon 6 Gen 1 và điểm Antutu của nó chỉ khoảng hơn 600.000 điểm mà thôi. Với cái điểm số này nếu như mà chúng ta so ra thì con máy này gần như là thua hết tất cả những con máy khác trong cùng phân khúc mức giá hơn 10 triệu luôn. Ví dụ như là so với cả Galaxy A56 nhá thì Antutu của nó là hơn 900.000 điểm. So với cả Redmi Note 14 Pro Plus nhá thì Antutu của nó là 800.000 điểm, gần 800.000 điểm gì đấy. Thậm chí là so với cả con Note Zenfone 3A thì nó cũng thua luôn. Con Note Zenfone 3A hình như là điểm Antutu của nó cũng hơn 700.000 điểm các bạn ạ. Vậy nên là về mặt hiệu năng thì con Reno 14F này nó cũng chẳng có gì nổi bật luôn. Nó cũng thua thiệt so với cả những chiếc máy khác trong cùng phân khúc mức giá này. Và với điểm số khoảng hơn 600.000 điểm, 660.000 điểm gì đấy thì có lẽ là các bạn chỉ phù hợp để chơi những cái tựa game cơ bản nhẹ nhàng. Ví dụ như là PUBG, ví dụ như là Liên minh huyền thoại tốc chiến. Vào bên trong tựa game PUBG thì các bạn hoàn toàn có thể bật được cái mức đồ họa cao nhất, đấy chính là Ultra HDR và FPS là cực cao. Và kể cả khi mà chúng ta giảm về cái mức đồ họa mượt ấy, thì FPS tối đa cũng chỉ là cực độ, tức là khoảng 60 FPS mà thôi, các bạn cũng không chơi được cao hơn nữa đâu. Thì tôi nói thật với các bạn là những cái setting này thì mấy con máy khác trong cùng phân khúc mức giá này cũng có thể làm được, và thậm chí là còn làm tốt hơn. Giống như tôi có chia sẻ đấy, Antutu con máy này nó khá là đuối trong phân khúc mức giá của nó. Do đó thì nếu như mà các bạn kiểu không quan trọng những cái tựa game nặng mà chỉ chơi những cái tựa game trung bình về mặt đồ họa trở xuống như kiểu là PUBG hoặc là tốc chiến hoặc là liên quân thì con máy này vẫn có thể chơi được, vẫn có thể chơi khá là ok. Chỉ có điều là chúng ta sẽ không bật được cái setting đồ họa cao nhất mà thôi. Còn nếu như mà ý định của các bạn là muốn mua một con máy trong phân khúc mức giá hơn 10 triệu này để chơi những cái tựa game nặng hơn như kiểu là Genshin Impact thì thôi, các bạn nên lựa chọn những con máy khác như kiểu là A56, như kiểu là Xiaomi 14T thì nó thiên về mặt hiệu năng, chơi nó sẽ ngon hơn khá là nhiều. Chứ còn con máy này thì lời khuyên của tôi là không nên chơi Genshin Impact đâu. Chơi phải hạ đồ họa xuống mức thấp nhất, rồi FPS thì nó cũng lên xuống thất thường thì chơi nó cũng không thoải mái một tí nào. Còn nếu như mà các bạn sử dụng bình thường thì tôi thấy là cũng khá là ok. Với những cái thao tác như kiểu là đóng mở ứng dụng thì nó vẫn có một cái độ lag, nó vẫn có một cái độ khựng, nó vẫn có một cái độ delay nhẹ nhẹ, chứ nó sẽ không mượt giống như là con Reno 14 thường đâu. Vậy nên là nếu như mà anh em kiểu dùng dạng như là cố đấm ăn xôi thì chắc là cũng được đấy. Còn cá nhân tôi thì tôi thấy nó chậm lắm các bạn ạ. Tôi thấy không đáng một tí nào. Bỏ ra hơn 10 triệu mà dùng con máy như thế này thì hơi phí tiền. Ok, thế thì chúng ta sẽ cùng nhau đi đến cái yếu tố mà có lẽ nhiều người sẽ nghĩ rằng là sẽ cứu vớt được con Reno 14F này, đấy chính là cụm camera. Trên thực tế thì camera của con máy này vẫn được trang bị đầy đủ cả 3 ống kính luôn, với camera chính là 50mm này, camera góc siêu rộng 8mm và camera macro bé tí là 2 megapixel. Thì cái macro thì tôi nghĩ là chắc là trang bị cho có thôi, hỗ trợ chụp ảnh trên zoom so phông nó tốt hơn một tí, chứ còn nó phế lắm các bạn ạ. Còn nếu như mà các bạn sử dụng để chụp ảnh ấy thì ở đây tôi cũng có chụp khá tấm rồi. Ở trong điều kiện đều sáng thì cá nhân tôi thấy là cái điểm cộng lớn nhất của nó đấy chính là nó sẽ cho một cái màu sắc nó khá là tươi, nhưng mà nó lại không đi theo hướng là nện mắt, có nghĩa là màu sắc của nó sẽ có một cái độ bão hòa khá là tốt. Vậy nên là nhìn tổng thể thì mọi thứ nó khá là ok, nó kiểu vừa mắt của chúng ta nhìn cho nó sẽ không bị quá rực rỡ đâu. Nên đây là một cái điểm cộng khi mà các bạn chụp ở trong điều kiện đầy đủ sáng. Tất nhiên là những cái độ chi tiết hay là những cái vùng sáng vùng tối ấy, thì nó làm ở mức gọi là khá tốt thôi, không quá ngon giống như là những chiếc máy khác trong cùng phân khúc mức giá này đâu. Phân khúc mức giá này thì tôi nghĩ là con Xiaomi 14T chắc chắn là vẫn sẽ cho một cái độ chi tiết nó tốt hơn, nhưng mà cái màu ảnh của 14T thì nó lại không hợp với mắt của nhiều người. Còn cái màu ảnh của con máy này kiểu nó sáng đều, nó phân ra những cái vùng tối vùng sáng, nó tách bạch rõ ấy, thì tôi nghĩ là nó sẽ hợp mắt của đại đa số người dùng cơ bản hơn. Còn nếu như mà chúng ta chụp người, chụp chân zoom xóa phông thì sao? Thì đây, anh em có thể thấy là tất nhiên là da người chắc chắn là sẽ được cà rồi, chắc chắn là sẽ thêm một cái lớp kiểu trắng hồng các thứ rồi. Thì đây là cái điểm mà thậm chí là những cái con máy rẻ hơn của Oppo cũng đã làm được rồi, chứ không nói là những cái con máy hơn 10 triệu như thế này. Anh em hoàn toàn có thể nhìn những cái tấm mà tôi đang show ở đây thì rõ ràng là ảnh chân zoom xóa phông nó không có cái điểm gì để chê cả. Thậm chí là ngay cả những cái sợi tóc li ti tất nhiên là nó vẫn sẽ hơi xóa lẹn một tí, nhưng mà những cái chi tiết này cũng chỉ là những cái chi tiết nhỏ thôi, chúng ta hoàn toàn có thể bỏ qua được. Và nếu như mà kiểu các chị em chụp xong rồi đăng lên mạng xã hội, đăng story thì tôi nghĩ là con này có thể là làm mì ăn liền được luôn đấy, chụp phát đăng luôn, chẳng cần phải chỉnh sửa cái deck gì. Rồi tiếp theo là về khả năng quay video thì ơn trời, năm nay con Reno 14F chúng ta đã có thể quay video ở độ phân giải 4K 30fps được rồi. Năm ngoái tôi nhớ không nhầm là cái con 13F các bạn chỉ quay được mỗi Full HD thôi, nhưng mà năm nay thì chúng ta quay được 4K 30fps rồi. Và cũng may một cái nữa là camera chính của con máy này nó có hỗ trợ luôn cả chống rung OIS. Giống như cái video mà các bạn đang xem ấy thì khung hình của nó duy trì cực kỳ ổn định luôn, khả năng chống rung tốt. Nói chung là các bạn hoàn toàn có thể quay video khá là ngon ở trong điều kiện đầy đủ sáng như thế này. Đấy, tất cả mọi thứ từ độ chi tiết, khả năng chống rung này kia thì tôi thấy nó duy trì khá là ok.
Thế thì nếu như mà chúng ta chuyển sang điều kiện chụp thiếu sáng thì sao? Cá nhân tôi nghĩ là chắc có lẽ là các bạn không nên chụp ảnh con máy này ở trong điều kiện thiếu sáng đâu, bởi vì thứ nhất là cái độ chi tiết của nó sẽ bị giảm đi gần như là 50% luôn. Do đó nếu như mà các bạn chỉ hơi zoom lên một tí thì các bạn sẽ thấy là có rất nhiều những cái chi tiết trong ảnh, đặc biệt là những cái vùng tối nó sẽ bị bệt đi rất là nhiều luôn. Ví dụ như là tán lá cây này hay là nền đường này thì nó cũng sẽ không giữ lại được quá nhiều chi tiết ở bên trong ảnh đâu. Hay thậm chí là nếu như mà các bạn chụp ở trong những cái môi trường ánh sáng phức tạp ấy thì các bạn sẽ thấy rất rõ những cái viền sáng xung quanh. Và những cái viền sáng này nếu như mà chúng ta chỉ cần zoom lên một tí thôi thì các bạn sẽ thấy một hiện tượng, đấy chính là nó sẽ bị cháy sáng, và những cái chi tiết ở trong cái vùng cháy sáng đó nó sẽ bị biến mất luôn. Chúng ta cũng sẽ không nhìn thấy rõ được một tí nào. Và tổng thể bức ảnh thì cá nhân tôi thấy là nó cũng khá là bệt. Những cái vùng tối ví dụ như là nền trời hoặc là nền đường ấy thì soi kỹ vẫn sẽ thấy là những cái hiện tượng noi xảy ra. Do đó thì cá nhân tôi đánh giá rằng là cái khả năng chụp ở trong điều kiện thiếu sáng của con máy này nó không quá ngon. Nó sẽ chỉ duy trì tốt nếu như mà cái khung cảnh của các bạn nó không có những cái nguồn sáng nó quá mạnh, nó quá phức tạp, mà chỉ đơn giản là ánh sáng đèn led ấy. Ví dụ như là những cái tấm này thì các bạn có thể thấy là nó còn xử lý tạm được. Chúng ta còn có thể sử dụng để lưu trữ làm kỷ niệm hoặc là đăng lên story các thứ được. Chứ còn nếu như mà các bạn chụp ở những cái nơi mà nó có đèn đường ví dụ như thế này thì nó sẽ bị lóa, nó sẽ bị flare, cũng như là cái độ chi tiết nó sẽ bị giảm đi rất nhiều luôn. Và những cái tông màu, những cái vùng tối nó sẽ bị xám xịt đi, nhìn nó khá là khó chịu và cực kỳ ga mắt. Cá nhân tôi thì không thích cho lắm. Và thậm chí là những cái nơi mà các bạn chụp là bóng đèn led ấy thì nó cũng sẽ bị sai màu luôn, bởi vì cái khả năng đo sáng của con máy này trong điều kiện thiếu sáng nó không tốt một tí nào. Vậy nên đây cũng là điểm mà các bạn cần phải lưu ý trước khi mua nhá. Rồi, còn nếu như mà chúng ta quay video ở trong điều kiện thiếu sáng thì giống như video mà các bạn đang xem, cái điểm cộng lớn nhất đấy chính là nó vẫn duy trì được một cái khả năng chống rung tốt. Do đó là cái video mặc dù là tôi quay đi bộ thì cái khung hình nó vẫn được giữ một cách ổn định, nó không bị rung lắc quá nhiều, nhưng nó lại bị xé khung hình ở bên trong các bạn ạ. Tức có nghĩa là nó đang sử dụng chống rung và can thiệp chống rung quá nhiều. Vì thế nên là cái khung hình nó sẽ không được ổn định, mà các chi tiết, các chủ thể ở bên trong video ấy thì đôi khi nó sẽ bị khựng, nó sẽ bị xé. Thì cái điều này nhìn nó khá là khó chịu. Hơn nữa bởi vì video thì cái việc mà can thiệp AI nó sẽ khó hơn rất nhiều so với việc là can thiệp AI ở bên trong hình ảnh. Vậy nên là các bạn có thể thấy là những cái vùng sáng ấy thì nó gần như không thể nào can thiệp được giống như là ở trên ảnh luôn. Những cái vùng nào mà nó sáng lên là auto cháy, là auto các bạn chỉ nhìn thấy một cái màu trắng thôi, các bạn không nhìn thấy được những cái chi tiết ở bên trong. Còn những cái vùng tối thì ít ra chúng ta vẫn còn nhìn được. Nên là nếu như mà các bạn quay video trong điều kiện thiếu sáng này thì cá nhân tôi thấy là nó không quá ngon. Nó chỉ gọi là vừa đủ để cho chúng ta có thể sử dụng, dùng để lưu trữ làm kỷ niệm này kia các thứ thôi, chứ khó có thể gọi là sử dụng để edit video hay là làm gì hơn được cả. Yếu tố tiếp theo đấy chính là về dung lượng pin cũng như là tốc độ sạc. Thì trang bị ở bên trong Oppo Reno 14F chúng ta sẽ có viên pin tương tự như là Reno 14, đấy chính là 6000 mAh. Với dung lượng pin này kết hợp với cả một con chip không quá khỏe thì cá nhân tôi nghĩ rằng là các bạn hoàn toàn có thể sử dụng được trong cả một ngày đấy, không thành vấn đề đâu. Nếu như mà các bạn sử dụng liên tục hỗn hợp nhiều ứng dụng khác nhau thì nó sẽ loanh quanh tầm khoảng là 7 tiếng rưỡi đến 8 tiếng gì đấy, cũng là một quãng thời gian khá là đủ để cho chúng ta có thể gọi là sử dụng hàng ngày sau giờ làm việc. Còn công suất sạc 45W thì tôi thấy khá là chậm. Công suất sạc này thì chắc là chỉ ngang được mỗi Galaxy A56 thôi, chứ còn so với cả Xiaomi hay là những cái con máy khác như kiểu là Vivo, Poco này kia các thứ thì khá là khó. Vậy nên tôi không đánh giá cao về cái công suất sạc nhanh 45W này cho lắm, gọi là trang bị cho có thôi các bạn ạ. Về loa của Oppo Reno 14F ấy thì tôi đánh giá là nó chỉ dừng ở mức là trung bình khá thôi, nó nghe gọi là tạm được. Nếu như mà các bạn kiểu xem phim các thứ thì ok, chứ còn nếu như mà các bạn nghe nhạc ấy thì các bạn sẽ thấy là nó gần như là không có tiếng bass luôn, âm thanh nó nghe khá là ngang và cái giải âm track của nó tăng cao. Vậy nên là chúng ta đa số toàn nghe được giọng ca sĩ thôi, chứ còn tiếng nhạc nền ở phía dưới thì nghe khá là ít. Vậy nên là cá nhân tôi thì cũng không đánh giá cao về cái khả năng nghe nhạc trên con Reno 14F này cho lắm. Đây tôi sẽ cho anh em nghe thử trực tiếp ở đây cho nó xanh chín luôn nhá, đỡ phải quay insert.
Rồi, đó, anh em vừa nghe được cái chất lượng âm thanh của con Oppo Reno 14F ở đấy. Đấy, anh em tự đánh giá xem là những gì mà tôi nói liệu có đúng hay không nhá. Đó, nói chung là tổng kết lại với những gì được trang bị ở bên trong Oppo Reno 14F, ví dụ như là thiết kế này, màn hình này, hiệu năng, camera hay thậm chí là thời gian sử dụng pin đi chăng nữa, thì rõ ràng là có rất nhiều những cái con máy khác hơn con máy này ở những yếu tố trên. Ví dụ như là Galaxy A56 sẽ có một cái thiết kế đẹp hơn, hiệu năng tốt hơn, camera tôi thấy là cũng ổn định hơn, nhất là nó đã có khung viền kim loại, cầm vào nhìn nó sang trọng hơn hẳn. Hay thậm chí là các bạn hoàn toàn có thể lựa chọn là Xiaomi 14T cũng ngon hơn, Redmi Note 14 Pro Plus cũng ok hơn, hoặc là các bạn hoàn toàn có thể lựa chọn Oppo Reno 10 Pro Plus, tôi cũng đã làm video rồi. Con đấy thì so với cả con này như kiểu là bố với con luôn các bạn ạ, rất nhiều yếu tố hơn so với cả con Oppo Reno 14F. Và dựa vào những gì mà tôi trải nghiệm con máy này thì cá nhân tôi nghĩ rằng là Oppo bán con 14F này chỉ là con chim mồi để có thể bán được cho con Oppo Reno 14 mà thôi. Bởi vì con Reno 14 gần như là thay đổi hoàn toàn, gần như là nâng cấp rất nhiều so với con máy này. Và mức giá thì cũng chỉ chênh lệch đối tượng khoảng là 5 triệu mà thôi. Thì các bạn hoặc là nên cố hẳn lên Reno 14 nếu như các bạn là fan của Sơn Tùng. Còn các bạn không cố được thì thôi, anh em cố gắng ngậm đắng nuốt cay mua mấy con máy khác dùng cho nó được rồi. Làm fan Sơn Tùng thì làm fan thế thôi, nhưng mà mình bỏ tiền ra mình mua làm sao dùng cho nó thoải mái, chứ không dùng một thời gian rồi lại thấy lag rồi quay sang chửi Sơn Tùng là không được đâu ấy nhá. Rồi, và đó là tất cả những gì mà tôi muốn chia sẻ với các bạn về con máy này. Vậy thì còn ý kiến của các bạn thì sao? Trong phân khúc mức giá hơn 10 triệu thì những gì Reno 14F thể hiện liệu nó có ngon hay không, liệu nó có đáng mua hay không, thì các bạn đừng quên để lại ý kiến của các bạn ngay dưới phần bình luận của video này. Tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại mọi người những video lần sau.